Thallet trong xương móng tay có thể làm rối loạn cơ mặt hormone bình thường, từ đó gây ra tổn thương nghiêm trọng đến việc sinh sản. Axit arylic và roben trong gel vào kiểu tóc thuộc loại hàng hóa bắt lửa rất nguy hiểm, dễ xảy ra cháy nổ. Hơn nữa, hàm lượng aniline trong son môi vượt mức cho phép sẽ có nguy cơ gây ra ung thư. Vạn vật trên đời đều có độc tính, không có vật chất nào có độc hoàn toàn. Thầy Tây Hạ, theo như cách nói của thầy thì âm nhạc cũng có độc tính. Đương nhiên, dù là sắc dục, âm thanh, cờ bạc hay vui chơi đều không có ngoại lệ. Đây là arsenic trioxide, thường được gọi là thạch tín, là một loại thuốc độc từ xa xưa. Liều lượng gây chết của nó chỉ cần 60mg. Chú ý, arsenic trioxide là một chất cực độc có nguy cơ gây chết người, tuyệt đối không được sử dụng, tự chịu trách nhiệm. Đồng thời nó cũng là đồ tốt cho sức khỏe. Những người nông dân ở biên giới Hungary vào thế kỷ 19 coi nó như là một loại thực phẩm bổ dưỡng sử dụng lâu dài. Cái này thì chắc mọi người đã quen thuộc rồi, natri clorua, cũng chính là muối ăn hàng ngày mà chúng ta dùng. Khi nhiệt độ vượt quá 400 độ C, chất chống kết tủa trong muối ăn sẽ phân hủy thành cyanua cực độc. Chết đấy. Thầy Tây Hạ, cấp bách không? Biết rồi. Đừng có động đậy. Cởi quần áo ra. Hả? Hả cái gì? Cởi quần áo ra. Dừng lại. Này. Này đợi đã. Người của mình. Đội trưởng Nam. Nạn nhân trước khi chết 2 tiếng thì chưa từng rời khỏi căn phòng này, cũng không có kẻ tình nghi nào bước vào phòng. Cửa ra vào và cửa sổ không bị hư hại gì. Trước khi đến, tôi cũng đã xem qua tất cả camera giám sát xung quanh khách sạn, cũng không thấy có dấu vết gì khả nghi. Anh. Anh là ai? Nói chuyện với anh đấy. Tây Hà Bách Bộ. Anh là Tây Độc 101. À không, là thầy Tây Hà đúng không? Cảnh sát cao, đây là trợ lý của Lâm Thăng. Chào cô. Cô là báo án sao? Đúng. Trước khi vụ án xảy ra thì không có ai tình nghi cả. Thầy Tây Hà, đây là bằng chứng từ hiện trường vụ án. Tốt nhất là đừng đụng vào.
Thầy Tây Hà. Trà Đỉnh Đông là loại trà ô long thượng hạng. Không sai, loại trà này rất đắt. Thầy Lâm trước mỗi lần biểu diễn mới uống nó. Dùng nước để ngâm đúng không? Đúng vậy. Nước suối nước Đông Bắc hàm lượng khoáng chất vượt mức bình thường. Có điều hiện tại trong mức độ phạm vi an toàn. Anh nói không sai chút nào. Nước này là hôm qua vận chuyển từ núi Trường Bạch qua đây. Biến thái à? Vết thương dài 7,5cm và rộng khoảng 0,3cm, xâm nhập sâu vào mô dưới da, phát hiện tụ cầu vàng ở vùng bị thương, Rhizococcus escherichia coli và các vi khuẩn gây bệnh khác. Gần miệng vết thương còn có dấu vết rỉ sét, cần cảnh giác với nguy cơ lại uốn ván. Ngoài ra, sau này tra kỹ rồi hẳn động tay. Cái đàn này tôi sẽ đem đi. Đây là vật chứng, không ai được phép động vào. Ở đây không được phép chụp ảnh. Làm cái gì thế hả? Coi đây là hội trường họp báo à? Phối hợp chút đi, phối hợp đi. Ở đây không cho phép chụp ảnh. Đây là hiện trường vụ án chứ không phải cái chợ. Không phải là loại người nào cũng có thể vào được đâu. Đội trưởng Nam, đây là người mà cấp trên cử xuống để phối hợp làm việc với chúng ta. Không phải chứ? Alo, đội trưởng Hình. Sao lại không có ai thông báo cho tôi vậy? Hiện trường giờ đang rất lộn xộn. Trách nhiệm này thì ai nhận? Nam Tinh, cô bình tĩnh đi. Vụ án này cực kỳ đặc biệt. Bên cục cảnh sát rất là quan tâm. Vì thế tạm thời sắp xếp một chuyên gia chuyên về độc dược phối hợp điều tra. Đội trưởng Hình, nếu vụ án này đã do tôi phụ trách, vậy tôi có quyền bảo đảm hiện trường được nguyên vẹn. Giờ có nhiều người cứ vướng chân vướng tay, tôi không thể nào phá án được. Đội trưởng Nam, uống ngụm nước hạ hỏa đi. Trước khi nạn nhân chết thì ở đây còn có những ai vào rồi? À đúng rồi, cô hỏi vậy tôi mới nhớ ra. Nghe trợ lý Trần nói sáng nay lúc họ mới đến khách sạn không lâu, một giám đốc họ Tiền của công ty văn hóa Tiền Cảnh tổ chức một buổi độc tấu lần này đã từng tới đây. Tiền Hào đúng không? Tôi biết công ty này. Tôi vừa mới đi có một lúc mà ở đây rốt cuộc là có chuyện gì xảy ra? Cảnh sát cao, đây là giám đốc Tiền. Giám đốc Tiền, đây là đội trưởng Nam của chúng tôi. Đội trưởng Nam, vinh hạnh quá. Trợ lý Trần, nạn nhân trước khi chết tâm trạng có xuất hiện điều gì bất thường không? Ví dụ như dễ cáu gắt, dễ bị kích động. Tôi không thấy tâm trạng của thầy Lâm có gì bất thường cả. Chỉ là sáng hôm nay, Tiểu Trần, tôi và Lão Lâm đã chơi với nhau bao năm. Tính cách của anh ấy tôi lại không hiểu sao. Chắc chắn không thể vì chuyện nhỏ này mà nghĩ không thông được. Cao Dương, xin lỗi. Mời hai vị phối hợp một chút. Cùng tôi đi đến cục cảnh sát phối hợp điều tra. Không thành vấn đề. Để tài xế sắp xếp xe đón đi. Mọi người có bao nhiêu người? Tôi lo hết. Không cần, chúng tôi tự có xe. Cao Dương, cất đàn đi, đem về cục cảnh sát. Được. Cảnh sát Nam, đây là cây đàn cổ có giá trị không hề nhỏ. Đây là một trong những vật chứng quan trọng chúng tôi bắt buộc phải mang đi. Anh Tây Hà, báo cáo thi thể đây rồi. 15 gram tinh chất oải hương, 0,5 gram xạ hương dimethylbenzene, 2 gram benzobon, 80 gram ethanol, thêm một lượng nhỏ phẩm màu, chất chống oxy hóa và chất hoạt động bề mặt. Một lượng nhỏ độc tố trong tinh dầu có thể bị da hấp thụ và gây ra dị ứng. Các chất bậy hơi trong đó còn có thể ảnh hưởng đến dữ liệu thí nghiệm. Vì vậy, lần sau trong phòng thí nghiệm thì đừng dùng nước hoa. Anh Tây Hà, tôi biết rồi. Nạn nhân chết do nhiều mạch máu trong não bị vỡ, dẫn đến chảy máu nhiều ở thân não, các não thất và vùng đồi thị. Sau này ở phòng thí nghiệm cứ gọi tôi là Tây Hà là được. Tây Hà, thầy Tây Hà, có phải có chỗ bất thường nào không? Dựa trên lượng máu và chỗ chảy máu,
Nạn nhân trước khi qua đời chắc chắn đã mắc bệnh xơ cứng mạch máu não nghiêm trọng, còn cả các bệnh như huyết áp cao. Nhưng kết quả giám định bệnh lý và báo cáo kiểm tra sức khỏe trước khi qua đời của anh ta đều cho thấy, trước khi xảy ra sự cố thì tất cả hoạt động đều bình thường. Hơn nữa cơ thể, chế độ ăn và cả không khí của nạn nhân ở hiện trường cũng không hề tìm thấy chất gây độc nào. Nói cách khác, kết quả kiểm tra không có ích cho việc phát hiện ra nguyên nhân bệnh lý, cũng không thể tìm thấy yếu tố bên ngoài. Trước mắt thì là như thế. Thầy Tây Hà, có phải anh nghĩ ra cách gì không? Những mẫu sinh học được tìm thấy tại hiện trường, thời gian tử vong và các triệu chứng giải phẫu sinh lý đều rất giống với nạn nhân, nhưng lại không tìm ra được nguyên nhân cái chết. Không có chút manh mối nào. Cái đàn đó không phải có lời nguyền gì chứ? Đội trưởng Nam, tôi cũng đang tìm cô đây. Tình hình cơ bản tôi nắm được rồi. Dựa vào phản ứng của giám đốc Tiền và thư ký Trần, Lâm Thăng sáng nay lúc vào khách sạn không lâu thì giám đốc Tiền qua đó. Sau đó thì Lâm Thăng đưa đàn cho giám đốc Tiền. Giám đốc Tiền phát hiện trên cây đàn đó có vết nứt nhỏ, liền cử người qua sửa. Nhưng Lâm Thăng sợ rằng sẽ ảnh hưởng đến chất lượng âm thanh. Giám đốc Tiền nói là nếu không kịp thời sửa chữa thì vết nứt đó sẽ ngày càng to hơn. Lâm Thăng không còn cách nào khác để phải đồng ý. Sau buổi độc tấu thì sẽ đem đàn đi sửa. Sau đó họ bàn về việc gia hạn hợp đồng. Lâm Thăng không đồng ý với yêu cầu của Tiền Hào. Hai người xảy ra tranh cãi. Sau đó thì lúc về có vẻ là không vui. Lúc Lâm Thăng gặp chuyện thì trợ lý Trần đang ở phòng 901 đối diện. Tiền Hào thì trực tiếp quay về tập đoàn Tiền Cảnh. Trước và sau khi xảy ra vụ án, cô không hề rời khỏi văn phòng. Thư ký và hai đồng nghiệp của anh ta có thể làm chứng. Đã điều tra cái đàn đó chưa? Đã điều tra rồi, nhưng không tra được gì. Đội trưởng Nam, cô đang nghĩ gì vậy? Tôi cảm thấy vụ án không có gì phức tạp. Có lẽ nạn nhân sau khi cãi nhau với Tiền Hào thì nhất thời kích động, huyết áp tăng cao, dẫn đến xuất huyết não và tử vong. Tại sao một người có sức khỏe tốt như vậy lại đột nhiên bị vỡ mạch máu? Cái này đơn giản mà. Diêm Vương muốn cô chết vào canh 3 thì cô cũng không thể sống tới canh 5 đâu. Vụ án này sắp kết thúc được rồi. Tôi thấy cậu mới kết thúc ấy. Đừng có nói mấy lời lung tung, làm tôi mơ hồ. Vụ án này không hề đơn giản như thế. Chỉ biết ăn thôi, đi điều tra nhanh lên. Đội trưởng Nam, bắt đầu điều tra từ cây đàn đó đi. Yes, madam. Lẽ nào cây đàn đó
Giáo sư Tần, cái đàn đó rốt cuộc là gì? Tương truyền là 300 năm trước, tại thị trấn nhỏ Cremona ở Ý, một nghệ sĩ violin điên muốn chế tạo một cây đàn piano độc đáo và nổi tiếng. Không ngại khuynh gia bại sản, người vợ nghèo của ông ta tuyệt vọng vì bệnh tật, nên đã treo cổ tự vẫn ở một cây cổ thụ. Vì nợ không có cách nào trả được, người đó đã bị chủ nợ cắt đứt gân chân và đâm mù cả hai mắt. Trong cơn uất hận, ông ta đã chặt đổ cây cổ thụ mà vợ treo cổ tự vẫn. 7 ngày 7 đêm không ăn không ngủ. Cuối cùng đã dùng cây cổ thụ đó để chế tác một cây đàn vô song, đặt tên là Tắc Nhâm. Đàn Tắc Nhâm. Đúng vậy, Tắc Nhâm trong thần thoại Hy Lạp được gọi là người dẫn đường của cõi âm. Người nghệ nhân ngồi trước cửa sổ, ôm cây đàn và khóc nức nở. Sau khi nghệ sĩ Vĩ Cầm chơi bản nhạc bi thương cuối cùng đó, thì ông qua đời trong nước mắt. Sau này, người thân của nghệ nhân Vĩ Cầm đó đem cây đàn bán cho một nhà sưu tập đàn Vĩ Cầm tên là Henry ở Milan. Nhà sưu tầm đầu tiên lấy được cây đàn này tử vong do vỡ mạch máu não. 300 năm sau đó, cây đàn này đã qua tay hàng chục người chơi và sưu tầm đàn violin. Những ai không thể chống lại được sự quyến rũ và vẻ đẹp bi thương của nó, dám sử dụng cây đàn thì đều sẽ chết một cách không rõ. Vì vậy mà mọi người đều đồn rằng cây đàn này đã nhận lời nguyền của nghệ nhân Vĩ Cầm dựa theo tài liệu lịch sử ghi chép khoảng đầu thời kỳ dân quốc. Cây đàn này được một nhà truyền giáo người Anh mang đến Thượng Hải, được bán với giá cao cho một chủ tiệm đồ cổ họ Hoàng ở Hồng Khẩu. Nhưng không may là ông chủ Hoàng cũng không hề may mắn. Trong chiến tranh chống Nhật, cây đàn này được chuyển đến Hồng Kông. Sau đó thì không còn tin tức gì nữa. Anh Tây Hà uống nước đi. Này, tâm trạng anh không tốt à? Vậy em nhảy cho anh một đoạn Kiyomi nhé. Kiyomi. Em bị bệnh hả? Cái gì vậy? Đây là điệu nhảy của những cô gái dễ thương đang rất phổ biến hiện nay, anh có hiểu không vậy? Đúng vậy, những cô gái dễ thương. Du, vậy là mấy giờ rồi mà vẫn chưa đi học? Xem mẫu Wanda Phillips mới 15 năm tuổi của anh đây này. Hàng giả, đùa hả? Anh nói cho em biết, cái dây đồng hồ này, anh là người thiết kế, được đưa từ Thụy Sĩ về đấy. Mẫu số 4, kiểu cũ dành cho phụ nữ. Nhà thiết kế Rand Gibson đã qua đời trước năm 2008. Hơn nữa loại này trên thế giới chỉ có 2 cái. Nữ hoàng Elizabeth II của Anh sở hữu một cái, còn một cái nữa. Anh xem giúp em mấy giờ rồi? Cái này chắc 20 tệ hả? Bị sao thế hả? Có gì thì nói đi. Anh còn có việc gì nữa, qua đây lấy báo cáo thôi. Lấy rồi đi. Vụ án này coi như là cô hết sức rồi. Lần sau đừng làm phiền bọn em nữa. Bắt nạt Du xinh đẹp nhà chúng tôi vậy. Nói với anh chính là chuyên trị những người như thế. Và anh đi trị đội trưởng lạnh nhạt của anh đi. Cô ấy thì anh không trị nổi. Anh đi trước nhé. Anh không chém gió với em đâu. Cô ấy như một người đàn ông vậy. Ai trị nổi cô ấy? Thế thì cũng chỉ là tướng bại trận dưới tay thầy Tây Hà mà thôi. Nhớ lại năm đó ở trường. Du. Năm đó làm sao? Đi hỏi đội trưởng lạnh lùng của anh ấy. Anh cũng muốn hỏi chứ, nhưng mà mới sáng sớm đã cầm đàn đi đâu, không thấy bóng dáng rồi. Cô ấy đi đâu vậy? Đi tìm giáo sư Tần bên học viện âm nhạc.
Tránh ra. Theo quy trình, cái đàn này cần được gửi tới 101 để kiểm tra độc tính trong vòng 24 giờ. Vẫn còn 96 giây trước thời gian quy định. Vụ án này do tôi phụ trách. Làm như nào trong lòng tôi biết rõ. Không cần anh phải nói với tôi. Tôi không có tí hứng thú nào với vụ án này, kể cả cô nữa. Tôi chỉ có hứng thú với cây đàn. Hứng thú của anh chả liên quan gì đến tôi. Vì thế, mong anh tránh xa tôi ra một chút. Đừng có làm phiền tôi. Đội trưởng Nam, nhanh đi lấy đàn về đây. Thầy Tây Hà, đây là báo cáo thử nghiệm các mẫu không khí được thu thập tại hiện trường vụ án. Nếu mà xem thì tất cả đều bình thường. Đem cái này đi kiểm tra. Nhìn anh đi, bày bừa lộn xộn. Này, cái này không tệ nhỉ. Đừng có sờ mó linh tinh. Nhớ hỏng thì sao? Đây là tâm huyết hơn nửa năm của thầy Tây Hà. Thầy Tây Hà cũng thích chơi mấy cái này à? Đương nhiên rồi. Từ thiết kế mặt đến lắp ráp linh kiện, bộ khuếch đại dạng ống này đều là tự tay thầy Tây Hà làm. Phải mất hơn nửa năm để điều chỉnh. Thầy Tây Hà còn là hi-fi à? Cái đàn này. What are you? Anh làm cái gì vậy hả? Cái đồ chuyên gia phá hoại. Du Du xinh đẹp. Lần này anh chết chắc rồi. Tự dưng lại dở cây đàn ra làm gì? Được rồi, làm lại đủ chưa hả? Nhìn cái nết của anh kìa. Thầy Tây Hà nó đã dở ra rồi, chắc chắn cũng có thể lắp lại nguyên vẹn. Cái này cậu cầm về. Trương Lệ. Trương Lệ này là ai vậy? Trương Lệ. À, là vợ của Lão Hạt. Lão Hạt. Đúng, những bài nhạc mấy năm gần đây của thầy Lâm, đại đa số là Lão Hạt viết. 2 năm gần đây thì do có chút mâu thuẫn nên không qua lại nữa. Nói như vậy, cái đàn này là do vợ của Lão Hạt đưa cho Lâm Thăng.
Cái đồ chết tiệt này dám ở sau lưng tôi bán nhà, chạy tới Hồng Kông rồi đổi lại một cây đàn bị hỏng. Chuyện này từ bao giờ vậy? Đại khái là 3-4 tháng trước, lúc mới vào hè. Cô xem cái đàn này đúng không? Đúng, đúng là nó. Lão Hạt qua đời lúc nào vậy? Hơn 1 tháng rồi, hồi cuối tháng 9. Vậy lúc ông ấy còn sống thì có chơi cây đàn đó không? Từ sau khi có được cây đàn đó, ông ấy như bị trúng bùa vậy. Cả ngày chỉ ở trong phòng. Đúng là nghiệp chướng mà. Đúng rồi, cái ngày mà Lão Hạt xảy ra chuyện, lúc đang ở trong bếp nấu cơm thì nghe thấy trong phòng hình như có tiếng gì đó. Lúc đó tôi cũng không để ý lắm. Sau đó tôi đi vào thì ông ấy liền... Nếu nói vậy thì cái đàn này là do cô đưa cho Lâm Thăng đúng không? Đúng vậy. Giờ nghĩ lại, lúc đầu hình như ông ấy đã có điềm báo gì đó. Trước khi ông ấy ra đi thì tự dưng chạy ra chỗ tôi rồi nói, nhỡ đâu ông ấy có mệnh hệ gì thì hãy đưa cây đàn này cho lão Lâm. Lúc đó tôi còn mơ hồ. Hai người này đã mấy năm rồi không nói chuyện. Từ lúc nào mà lại nghĩ thông rồi? Gần đây có đồ vật gì cứng cứng mà bị rơi trên đất không? Không có. Cái hôm gặp chuyện thì Lão Hạt làm rơi cái đàn xuống đất. Có thể cái vết này là do lúc đó gây ra. Cô không nói, tôi còn không chú ý đến. Lão Hạt là ngã ở đây à? Đúng. Đầu thì hướng về phía bắc, còn cái đàn thì ở đây. Cô nghĩ xem, lúc ấy ở trên mặt đất còn có thứ gì khác không? Có sách, có CD, còn có cả vài bản nhạc và cả cái đàn ấy nữa. Mấy cái đó đều ở đây này. Cao Dương, đưa đèn pin đây. Đây là gì vậy? Cái này... À, tôi nhớ ra rồi. Đây là sản phẩm mới gì đó của giám đốc Tiền. Cụ thể thì tôi không rõ. Mỗi lần chỗ mấy ra sản phẩm mới, bác Tài Tiểu Lý đều sẽ đem qua đây để Lão Hạt nhà chúng tôi biết đánh giá. Cái này hình như là máy ghi âm. Tôi nhớ ra rồi. Hôm Lão Hạt xảy ra chuyện thì bác Tài Tiểu Lý đem nó qua đây. Sao nó lại rơi dưới gầm giường? Có thể là do Lão Hạt sau khi xảy ra chuyện thì ai đó vô tình đi qua đá vào trong. Đội trưởng Nam, cái này hỏng nặng lắm. Trước khi trời sáng sửa nó lại đi. Hả? À vâng. Thầy Tây Hà, báo cáo phân tích sắc ký của cây đàn đó đã ở đây rồi. Tôi vừa xem qua, tất cả các chỉ số đều cho kết quả âm tính. Xem ra cái đàn này không có vấn đề gì cả. Đàn không có vấn đề không có nghĩa là âm thanh lúc chơi nó không có vấn đề. Lẽ nào âm thanh có thể giết người à?
Vào năm 1932, một bản nhạc chết chóc của Pháp có tên là Ngày Chủ nhật đen, trong 13 năm đã cướp đi hơn 100 mạng sống. 60 năm trước, sau khi một bộ lạc ở châu Phi nghe tập thể một bản nhạc có tên là Cặp mắt thứ 13, tự sát tập thể. Đáng sợ thế. Sao lại có chuyện như vậy được? Trong những bản nhạc này chắc chắn có những khoảng cách âm thanh không hài hòa, khiến cho người nghe bị sụp đổ tinh thần. Anh làm gì vậy hả? Anh tối nay có chút việc gấp. Đây là máy ghi âm cấp độ hi-fi với hiệu suất cao. Máy ghi âm chuyên dụng dành cho những người đam mê âm thanh hoặc kỹ thuật viên thu âm. Nó có thể ghi âm lại nhạc chất lượng cao với tỷ lệ bit lớn và không bị mất dữ liệu. Những cái này hả? Cái máy này bây giờ ngừng sản xuất rồi.
Nhân viên Vương phụ trách thiết kế cái máy này đã không còn ở chỗ chúng tôi nữa rồi. Làm sao liên lạc được với ông ấy? Để tôi hỏi. Alo, lão Cao à? Vương Lực ở trong bộ phận công trình chỗ chúng ta, còn phương thức liên lạc không? À, từ chức rồi à? Tôi biết rồi. Được, được. Nhân viên học Vương đó đã từ chức hơn nửa năm rồi. Mấy mối quan hệ của ông ấy cũng không còn giữ nữa. Khi đó chúng tôi không hề giữ bản sao nào. Số điện thoại lúc đó thì giờ không gọi được nữa. Thầy Tây Hà. Giúp tôi tìm một người. Đây là một manh mối quan trọng. Vương Lực này sau khi từ chức ở công xưởng của Tiền Hào thì về quê Hương Thành Tử Đàn, làm kỹ sư tại nhà máy sản xuất linh kiện điện tử ở thị trấn, phụ trách nghiên cứu và phát triển sản phẩm mới. Có quen với cái này không? Mấy người đến làm gì vậy? Đây là cái gì? Anh nghe kỹ đi. Các người rốt cuộc muốn làm gì? Nghe thêm cái này nữa. Này, alo, chúng tôi cần xe cứu thương ngay bây giờ. Đúng, số 25 đường Xuân Mãn. Đúng rồi. Không cần nữa. Lập tức thông báo về cục. Đúng là không bình thường. Cái này tìm được ở ký túc xá của Vương Lực. Tôi cần các đoạn video giám sát xung quanh hiện trường vụ án trong vòng 24 giờ trước và sau khi các nạn nhân gặp sự cố. Những cái ý trước đây chúng ta đều có rồi. Chỗ này tôi đi điều tra đã. Ở đây chỉ có một camera giám sát nhưng hỏng rồi.
Giờ là 5 giờ 15 phút. Anh hãy lấy toàn bộ đoạn video giám sát xung quanh nhà máy trong 2 giờ trước và sau khi xảy ra sự cố. Đội trưởng Nam, địa hình khu này phức tạp. Cô phải cho tôi phạm vi chứ. Bán kính 3 km, chỉ cần là liên quan đến nhà máy chị lấy hết. 3 km hả đội trưởng Nam? Vụ án càng lúc càng khó rồi. Cô cho tôi manh mối đi. Bảo anh đi thì anh đi đi. Được rồi, tôi đi đây. Cao Dương. Anh Tây Hạ. Anh lại quên ăn cơm à?
Anh Tây Hạ, đầu của anh lại phát tác à? Thầy Tây Hạ. Đã đến lúc làm sáng tỏ sự thật rồi. Hôm nay mời mọi người đến đây, tôi muốn mời mọi người cùng tôi khám phá bí ẩn về việc chiếc đàn ma thuật này giết người như thế nào. Đầu tiên thì mời mọi người cùng nghe một bản nhạc. Tây Hạ, anh đang làm cái trò gì vậy? Mọi người hãy yên tâm, các thí nghiệm của tôi đều được thực hiện trong phạm vi hoàn toàn có thể kiểm soát được. Thầy Tây Hạ, anh Tây Hạ, Tây Hạ, tỉnh lại đi, Tây Hạ. Tây Hạ, Tây Hạ. Thật xin lỗi, mấy ngày không ngủ, tôi mệt quá. Tây Hạ, anh đùa cái gì vậy hả? Kết quả thử nghiệm đã rõ. Sự khác biệt lớn nhất của bình C và bình D chính là bình C phơi trực tiếp dưới nắng mặt trời, còn bình D thì không. Lẽ nào là ánh sáng có độc? Ánh sáng đương nhiên không có độc, nhưng những mảnh gỗ đã tiếp xúc với ánh sáng mặt trời này thì khác. Những mảnh gỗ trong hai chiếc bình này được lấy từ cây đàn tắc nhâm. Chất liệu của chiếc đàn này rất đặc biệt, không phải là gỗ vân sam như các cây đàn khác, mà là một loại cây bí ẩn có tên gọi là cây Kura. Cây này đã tuyệt chủng hơn 100 năm trước. Người ta ghi nhận loại gỗ này có chứa chất cực độc. Các loại khí có độc tính cao sẽ sinh ra sau khi tiếp xúc với ánh sáng mạnh. Loại khí độc này có thể khiến mạch máu trong não của người hít phải bị vỡ trong thời gian ngắn, dẫn đến tử vong do xuất huyết não. Đây là tình hình thời tiết vào ngày các nạn nhân qua đời. Lão Hạt ngày 28 tháng 9 trời nắng, đều là trời nắng. Các nạn nhân đều qua đời trong những phòng có ánh sáng mặt trời chiếu trực tiếp chiếu vào. Còn tôi, bình thường, thì có thói quen kéo rèm cửa. Thói quen này đã cứu mạng tôi. Nếu không, thì tôi sẽ giống như nó. Wow, không hổ danh là tay độc. Lời nguyền trăm năm này mà cậu đã dễ dàng giải quyết. Quá là lợi hại. Tây Hà, anh cũng được lắm. Dựa vào thử nghiệm đơn giản này mà đưa ra kết luận. Anh có thể cho tôi xem số liệu phân tích được không? Tôi đã nói rồi, đây là một loại chất độc mà trước đây chưa từng được phát hiện. Hiện tại chưa có số liệu cụ thể để hỗ trợ. Các kiểu thử nghiệm mà không có số liệu này chỉ là giả thuyết do anh tự bịa ra mà thôi. Nhiều phát hiện quan trọng trong giới khoa học đều là giả thuyết được lập ra trên cơ sở có sẵn. Vậy thì cái chết của Vương Lực anh giải thích sao? Lúc đó anh ta không hề chơi đạn. Rốt cuộc là phải làm sao thì cô mới tin tôi? Được. Tôi sẽ đứng dưới ánh sáng để kéo đạn.
Tôi muốn xem rốt cuộc tôi có bị độc chết không. Đội trưởng Nam, đừng dại dột, tránh ra cho tôi. Mấy người các người có thật sự quan tâm đến sống chết của người khác không? Nếu hôm nay tôi chết thì vụ án này coi như là kết thúc. Được, cô chơi đi. Chúng ta không nên ngăn cô ấy, nếu không cô ấy sẽ không ngừng lại. Cô cũng quá rồi đấy. Rất nhiều người vẫn cho rằng chân tướng còn quan trọng hơn tính mạng. Mọi người ra ngoài trước đi. Không phải chứ. Đội trưởng Nam, đội trưởng Nam, đội trưởng Nam. Giám đốc Tiền. Tỉnh lại đi Nam Tinh. Chuyện gì vậy? Trời ơi, thần kỳ quá. Chết nhanh vậy. Đây chính là một thiết bị phát sóng hạ âm mà kẻ gây án đã sử dụng. Nó có thể trong vòng 1 km phát sóng hạ âm với tần số từ 8 đến 12 Hz theo hướng định sẵn. Và tần số hạ âm này hoàn toàn trùng khớp với nhịp alpha trong não người. Vậy nên lúc nhịp âm thanh này sẽ gây ra hiện tượng cộng hưởng trong não, dẫn đến vỡ mạch máu. Tập đoàn Tiền Cảnh là một công ty làm về âm thanh, một nhà máy thiết bị âm thanh và một công ty quản lý văn hóa. Công ty quản lý có các nhạc sĩ hàng đầu như Lão Hạt, Lâm Thăng. Nửa năm trước, Lão Hạt đã hết hạn hợp đồng. Cuối tháng trước, Lâm Thăng hết hạn hợp đồng. Hai người đã từ chối tiếp tục ký tiếp. Nếu như họ làm việc cho công ty khác, công ty của ông sẽ bị ảnh hưởng lớn. Nhưng nếu họ chết, giá trị bản quyền tác phẩm của ông sẽ không ngừng tăng lên. Vậy nên ông sớm đã mua giết chết hai người họ. Chỉ là mãi mà không tìm được cách nào thích hợp, cho đến khi Vương Lực làm ra được cái này. Mà Lão Hạt lại mang cây đàn truyền kỳ tắc nhâm này từ Hồng Kông trở về, thì càng giúp cho kế hoạch của ông thêm hoàn hảo. Lúc mà tôi lấy chiếc đàn này thì tôi thấy trong cây đàn có vết nứt nhỏ. Vết nứt này rõ ràng là mới có. Tôi đoán là sau khi Lâm Thăng từ chối ký tiếp hợp đồng, thì trong lúc Lâm Thăng đang xem cây đàn, ông âm thầm dùng sức ép lên cần đàn, gây ra hiện tượng nước gãy chất keo. Vì vậy ông mới lấy lý do sửa đàn để mang cây đàn đi. Nhưng Lâm Thăng lại sợ rằng sửa xong sẽ ảnh hưởng đến âm thanh của cây đàn. Vậy nên ông đã bảo trước khi sửa xong, Lâm Thăng nhất định sẽ diễn lại lần nữa. Sau khi Lâm Thăng xảy ra chuyện, ông và trợ lý Trần là nghi phạm lớn nhất. Nhưng hai người đều có bằng chứng ngoại phạm. Nhưng tới hôm đó, tôi đến tập đoàn Tiền Cảnh mới phát hiện ra, hóa ra đối diện công ty của ông là một khách sạn nghỉ dưỡng bên biển. Và phòng tiếp khách của công ty đối diện với căn phòng mà Lâm Thăng đang ở. Khoảng cách theo đường thẳng không vượt quá 1000 mét. Lão Hạt mỗi ngày đều suy nghĩ phải dùng cây đàn tuyệt thế này để biểu diễn bản nhạc mới do chính mình sáng tác. Vì vậy, khi ông tặng cho anh ta mấy ghi âm mới được chế tạo, ông biết anh ta chắc chắn sẽ không kiềm chế được. Nhưng ông có tính toán mọi kế hoạch như nào thì vẫn bỏ qua một chi tiết cực kỳ quan trọng. Chính là giải tần số thu âm của máy ghi âm này là từ 10 đến 30.000 Hz. Máy ghi âm này đã ghi lại chính xác phần sóng hạ âm từ 10 đến 12 Hz.
Và chính phần sóng hạ âm nhỏ này là chìa khóa để tôi mở được mọi vấn đề. Nói ra thì cũng thật tình cờ. Phần sóng hạ âm này là tôi vô tình phát hiện ra trong khi sử dụng phần mềm kiểm tra âm thanh chuyên nghiệp để kiểm tra. Đoạn ghi âm của Lão Hạt, lúc đầu tôi tưởng đó vốn là tiếng của cây đàn. Nhưng mà sau đó, khi tôi dùng cây đàn đó chơi bản nhạc của Lão Hạt để kiểm tra, thì lại không hề phát hiện ra âm thanh nào. Mà đến sau này, tôi tìm được một bản vẽ trong hộp tài liệu của Vương Lực, chế tạo ra một phiên bản cấp thấp của thiết bị phát sóng hạ âm này. Công suất của nó thấp hơn nhiều so với cái của ông. Phạm vi sử dụng cũng chỉ có 100 mét. Nhưng mà tôi nghĩ như thế là đủ rồi. Ông biết tôi đi tìm Vương Lực, vậy nên ông định giết người diệt khẩu. Các đoạn video giám sát tại hiện trường vụ án đều đã ghi lại được chiếc xe này. Tôi biết ông sẽ không nhận tội, vì vậy cố tình làm thử nghiệm này để ông rơi vào bẫy. Tránh ra, bỏ xuống. Tôi đã chuyển chế độ phát sóng sang trạng thái khuếch tán. Chỉ cần tôi động một ngón tay thì trong bán kính 1 km tất cả đều sẽ chết hết. Bỏ xuống ngay lập tức, nếu không tôi sẽ nổ súng. Được thôi, để xem chúng ta ai nhanh tay hơn. Đừng có nhúc nhích, còn nhúc nhích nữa tôi sẽ bấm. Bình tĩnh đi, có gì từ từ nói. Tôi nói cho các người biết, đến ngày hôm nay, tất cả những gì tôi làm tôi chưa từng hối hận. Các người cho rằng tôi vì tiền mà giết người. Các người sai rồi. Thật ra tôi không có hứng thú với tiền. Những năm này, mỗi một đồng tiền tôi kiếm được đều là để phát triển sản phẩm mới. Tôi chỉ muốn để tất cả mọi người có thể nghe được âm thanh tinh khiết và tuyệt vời nhất trên thế giới. Thứ âm nhạc này có thể tẩy rửa linh hồn con người, có thể rửa sạch đi những tội ác bẩn thỉu trên đời, có thể khiến cho tâm hồn con người thanh tẩy, thăng hoa. Hại chết nhiều người như vậy còn thanh tẩy linh hồn cái gì? Các người thấy Lão Hạt đó, anh ta thậm chí còn không viết được một bản nhạc nào khiến bản thân vừa ý. Chỉ còn có một cái xác tàn, sống chỉ trên đau khổ. Tôi đã tìm cho anh ta một nơi an nghỉ. Chỉ trong âm nhạc tuyệt vời, linh hồn của anh ấy mới có thể an nghỉ. Lầm thăng, tham lam ích kỷ, những điều này đã che khuất tất cả tài năng của anh ta. Tôi đã hứa sẽ chia cho anh ta một nửa cổ phần của công ty thu âm, nhưng anh ta lại không biết đủ, lại muốn ký hợp đồng với một công ty nước ngoài nhảm nhí khác. Tôi chỉ muốn lưu lại âm thanh đẹp đẽ nhất. Tôi không có cách nào khác là anh ta ép tôi. Còn cả cái tên ngu ngốc kia nữa. Ngay cả khi có bộ não hiện tại tuyệt vời thì cũng không có cách nào mà thích ứng với xã hội. Đến cả cách sinh tồn cơ bản nhất cũng không biết. Ngoài lĩnh vực mà anh ta thành thạo, anh ta không biết gì cả. Thậm chí còn không biết giá trị to lớn của bản vẽ đó. Phát minh của anh ta có ý nghĩa lớn như nào, anh ta không biết gì hết. Người như vậy, sống thì chính là một loại bi kịch. Tôi dùng phát minh của anh ta để giải thoát cho anh ta. Đây chẳng phải là số mệnh của anh ta rồi sao? Còn các người nữa, các người cứ chìm đắm trong thế giới hạn hẹp của chính mình, vô cảm, hùa theo số đông, cố chấp chạy theo những yêu cầu thiển cận. Không phải chịu khổ nên càng muốn có được nhiều hơn. Suốt ngày mê muội, lo được lo mất. Cậu được gọi là chuyên gia về độc, có cái con khỉ. Cậu tưởng là mấy cái nghiên cứu vớ vẩn của cậu là có thể cứu độ chúng sinh à?
Cậu nghĩ rằng có thể dựa vào mấy cái lọ thuốc vỡ trong phòng thí nghiệm của mình thì có thể xóa bỏ những khối u ác tính khổng lồ của mọi người không? Còn cả cô nữa. Cô tưởng rằng dựa vào cái đồng sắt vụn trong tay cô thì có thể xóa sạch tất cả mọi tội ác trên thế giới à? Các người ngây thơ thật đó. Thế gian có muôn loại độc. Tôi sẽ cố gắng tìm ra cả ngàn loại thuốc giải. Cơ thể có độc, vẫn có thể giải, nhưng anh đã trúng độc về linh hồn, sợ rằng không thể nào cứu được. Vậy thì tôi sẽ để chúng ta cùng chết chung. Alo. Ở phía nam thành phố xảy ra một vụ án mạng, lập tức qua lại đội. Được.